Thời điểm thay đổi lớn nhất là khi những cơ hội tốt nhất xuất hiện. Đây là lúc nắm bắt hiện tại để xây dựng tương lai mà chúng ta mong muốn. Một cơ hội sẽ nâng cao tiềm năng của bạn với sự trợ giúp của các công cụ kỹ thuật số tốt nhất trên thị trường hiện nay.